Hi, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thì mình sẽ bày cho các bạn cách làm slime. Làm slime lỏng ha. Đây mình đã có một hũ slime lỏng mình vừa mới làm xong. Cực kỳ lỏng luôn. Đó. Mình lót cái bìa ra để khi mà chơi thì nó sẽ không bị dơ. Đây là cái bìa mới thôi. Cực kỳ lỏng luôn nha. Rồi, bây giờ chúng ta cũng sẽ cùng làm thôi. Let's go. Đây là nước. Tiếp theo sẽ là đồ đựng và đồ khuấy. Tiếp theo là màu và một chút kim tuyến. Mình có nguyên một giỏ luôn. Tiếp theo là brush, dung dịch rửa miệng. Đây là dung dịch rửa miệng mà mình đã pha sẵn với nước ha. Rồi, ok. Rồi, và nguyên liệu chính của chúng ta đó chính là hồ. Hồ này thì rất là đặc luôn nha. Hồ này là hồ loại cực kỳ đặc luôn. Hơi mờ. Đó, lại là loại đặc. Mình đã hỏi chủ quán thì người ta hỏi đó là hồ này là loại hồ đặc ha. Nên là mình sẽ lấy hồ này. Ok. Bây giờ chúng ta cùng làm thôi. Let's go. Đầu tiên chúng ta sẽ cho hồ vào đồ đựng và đồ khuấy. Đây. Đồ này rất là đặc. Hồ này rất là đặc. Mình sẽ cho các bạn xem đặc như thế nào nha. Đó, này. Đó. Mình sẽ để cao lên một chút ha. Rồi sẽ đổ hồ vô. Đó. Cực kỳ đặc luôn. Cứng quá. Đó, rất là đặc luôn nè. Mình nghĩ sợ của nó nè. Trời ơi là trời. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cho nước vào. Lượng nước bằng lượng hồ nha. Đây là mình đã cho nước vào rồi. Giờ mình sẽ đổ vào. Hồ nó vẫn còn chảy ra này các bạn. Đây là slime mình sẽ làm cho em của mình tặng vào ngày sinh nhật. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ khuấy đều. Cực kỳ đặc luôn. Ui, đổ rồi. À, hú hú. Mình sẽ hỏi em của mình thích màu gì mà mình sẽ cho vào nha. Giờ chúng ta vẫn sẽ quấy. Mình sẽ cho lại thêm một ít chút nước tại vì hồi nãy bị đổ một ít nước rồi. Ba thìa. Đây em của mình nó thích màu này rồi. Đây là màu xanh lá cây, mình sẽ cho xanh cây vô. Quấy tiếp đã.
cực kỳ lỏng luôn. Rồi mình sẽ cho màu vô ha. Cho đồ cái muỗng với cái bát của mình đã đựng slime rồi. Đó là một loại slime rất lớn, nên là ok, giờ thì đã được rồi. Em mình thích màu xanh đậm, trong máy thì có màu xanh đậm nhưng mà thực ra là nó có màu xanh nhạt ha. Mình sẽ cho miệng nhiều, cho một ít từ từ thôi. Hay quá, chưa đổ. Đó. Sắp thành công rồi. Yeah. Hồ này cực kỳ đặc luôn. Nó như là cái gì nhỉ? Mình phải cho nó xuống. Quấy thật là đều. Đều. Giờ mình sẽ cắm đèn lên ha. Chờ mình một xíu. Đèn. Xong rồi. Mình đã cắm đèn lên. Correct. Mình có bán cả đất sét Nhật và slime luôn ha. Slime thì mình tự làm. Mình chưa có tiền để làm nguyên một cái shop nên các bạn thông cảm cho mình nha. Rồi xong. Quên cho kim tuyến rồi. Giờ mình sẽ cho kim tuyến vào, tranh thủ. Ok. Rồi, kim tuyến đã vào. Đây là kim tuyến hạt lớn. Hạt không phải là lớn lắm. Mình cho ít từ từ thôi là slime của mình sẽ bị cứng. Chọn khẩu đậu ấy. Và pum đây, đã hoàn thành xong tác phẩm slime lỏng ha. Cực kỳ lỏng luôn và chảy ra rất là nhanh. Cái này các bạn phải đậy lại trong vòng 1 đến 2 ngày thì nó sẽ trong, hoặc là để 3 đến 4 ngày nếu như mà nhiều. Ít thì để ít ngày hơn. Nếu ít thì để 1-2 ngày, nhiều thì sẽ để 3-4 ngày. Mình sẽ cho thêm một ít kim tuyến và mình có thêm một hạt nữa, hạt đỗ khổng lồ. Mình sẽ cho thêm ít kim tuyến lên. Do mình bị đau nên là không được khỏe cho lắm. Rồi, cực kỳ dễ thương luôn. Và mình sẽ cho thêm một chút kim tuyến. Cực kỳ đẹp luôn nha.
Đây, kim tuyến ngôi sao. Hôm nãy mình báo với giá 10.000 nha. Yeah. Mình sẽ cho cái cục slime đầu tiên mình mới làm vào cục slime thứ hai. Đây, 2 cục slime. Mình nghĩ là slime này dẻo hơn nhưng mà nó hơi bị như là nó bị giòn ấy. Nhưng mà slime này cũng dẻo này, dẻo hơn cái kia một chút, nhưng mà vẫn chơi được ha. Các bạn có thể cho thêm, các bạn có thể cho nước vào cái hồ này, nước đó các bạn sẽ cho thêm bao nhiêu nhỉ, thêm ít nữa. Video của mình đến đây cũng đã kết thúc rồi. Nếu các bạn thích video này hãy cho mình một like, đừng quên đăng ký và chia sẻ bạn bè nữa nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn những video sau.